Xin chào mọi người, chúng ta tiếp tục học từ vựng chủ nhân tiếng Nhật Bản 25. Nào. Từ vựng chủ nhân tiếng Nhật. Bài 25 số 1. Số 1 là Hokuri. Hokuri là tự hào. Ta Hokuri nghĩa là bụi. Ra Hokuri Darake. Darake là dính đầy bụi. Dính đầy bụi. Số 2 là Uma. Uma là con ngựa. Uma Reru sinh ra. Uma Reru sinh ra. Kodomo. Kodomo giá. Uma Reru là đứa trẻ được sinh ra. Đứa trẻ được sinh ra. Số ba là Nagai. Nagai. Nagai nghĩa là dài. Nagariru. Nagariru nghĩa là chảy trôi. Ra Sha Yaguchi. Sha Yaguchi Kara. Yaguchi Kara Hishu. Nishuga. Nishuga. Nagareru. Nagareru sẽ là nước chảy từ vòi. Số 4 là Naru. Naru nghĩa là trở nên trở thành là khu tổ Naru khác. Khu tổ Naru là khác. Là Otona. Otona Ni Naru trở thành người lớn. Ni Naru trở thành người lớn. Số năm là Saru. Saru là đã qua. Saru là con khỉ. Tai phun quá và mô là Sari Mata là cơn bão đã đi qua. Số sáu là Kawa. Kawa là con sông. Kawaru. Kawaru nghĩa là thay đổi. Là xê lập cư. Xê lập cư giá. Kawaru.
và tự khắc thay đổi. Tính cách thay đổi. Hovi là tự hào, Hovi là bụi, Hovi Dharake là dính đầy bụi. Uma là con ngựa, Umariru là sinh ra, Kodomo gá, Umariru là đứa trẻ được sinh ra, Nagai là dài, Nagai Riru là chảy trôi. Yaguchi kara mishu ga nagareru là nước chảy từ vòi. Naru là trở nên, trở thành. Koto naru là khác. Koto ni naru là trở thành người lớn. Saru đã qua. Saru con khỉ. Typhoon quá. Mos saru matta là cơn bão đã đi qua. Kawa là con sông. Kawaru là thay đổi. Sê gặp cư gá. Kawaru là tính cách thay đổi. Mình xin kết thúc từ vựng giống như tiếng Nhật bài 25 tại đây ạ.